Chào mừng mọi người đến với bài phân tích chuyên sâu của chúng ta ngày hôm nay. Để bắt đầu, hãy cùng nhau nhắm mắt lại và hình dung một viễn cảnh đau xót, một cơn ác mộng nông học mà rất nhiều nhà vườn đã từng nếm trải. Đó là cảnh tượng khi chúng ta sử dụng đạm cá tự ủ chưa chín hẳn, hay nói đúng hơn là một mẻ cá thối rữa để tưới cho khu vườn tâm huyết của mình. Chỉ sau 3 ngày ngắn ngủi, thảm họa ập đến. Cả khu vườn bốc mùi hôi thối nồng nặc của khí hydrosulfur, ruồi nhặng bu đen đặc kịt. Dưới lòng đất, hệ rễ tơ của những cây sầu riêng mỏng manh bị thối rữa chuyển sang màu đen thui. Trên thân cây bắt đầu xì mù và lá rụng hàng loạt như chút nước. Nhưng bây giờ, hãy nhìn sang một bức tranh hoàn toàn đối lập. Ở những khu vườn áp dụng đạm cá được thủy phân chuẩn xác, hoàn toàn bằng enzyme, mọi thứ lại rực rỡ đến tinh ngạc. Đất đai tơi xốp, hệ vi sinh bản địa hoạt động cực kỳ mạnh mẽ. Lá cây xanh đen, bóng bẩy, dày cộm, bứt phá những cây đọt mập mạp, mà tuyệt nhiên không cần dùng đến dù chỉ 1 gram đạm ure hóa học nào cả. Thực tế thì, đạm cá tự ủ vẫn luôn được mệnh danh là vua của các loại phân hữu cơ. Nhưng nếu bón sai cách, chúng ta đang tự tay đổ những chất độc hóa học tiêu diệt bộ rễ của chính cây trồng nhà mình. Vậy thì tại sao một mẻ ủ đạm cá lại dễ dàng biến thành thuốc độc? Và làm thế nào chúng ta có thể sử dụng sức mạnh của vi sinh học để cắt đứt các chuỗi protein thịt cá thành những phân tử axit amin siêu hấp thụ, giúp cây ăn trái lớn nhanh như thổi và tăng đề kháng vượt trội? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lật mở và giải mã toàn bộ cơ sở hóa sinh học nằm sâu bên dưới quy trình thủy phân đạm cá bằng enzyme protease và vi khuẩn lactic. Nội dung của bài phân tích hôm nay sẽ là một bản đồ sinh hóa học cực kỳ chi tiết, đập tan mọi lầm tưởng về canh tác hữu cơ tự phát. Chúng ta sẽ đi qua 6 phần. 1. Nỗi đau đạm cá. 2. Thuế năng lượng ure. 3. Phép màu axit amin. 4. Kéo sinh học protease. 5. Hiểm họa ngạt rễ. Và cuối cùng, 6. Công thức hóa sinh tiêu chuẩn. Nào, chúng ta cùng bước vào phần 1, nỗi đau đạm cá, nơi mọi sai lầm hóa sinh bắt đầu lộ diện và tàn phá cấu trúc sinh lý của cây trồng. Mọi người có thể thấy rõ ràng một sự tương phản vô cùng khốc liệt trên màn hình. Ở phía bên trái, cái mà nhiều người vẫn gọi là đạm cá nhưng thực chất chưa chín, thực sự chỉ là một mẻ dung dịch thối rữa chứa đầy các vi khuẩn có hại. Về mặt hóa sinh, khi đưa hợp chất hữu cơ chưa phân giải này xuống đất, những chuỗi protein cực kỳ phức tạp chưa được tiêu hóa sẽ trực tiếp lên men yếm khí ngay tại vùng rễ, sinh ra nhiệt và các axit hữu cơ độc hại, trực tiếp đốt cháy và phá hủy hoàn toàn cấu trúc tế bào màng rễ tơ. Nó gây ra hiện tượng xì mủ tức tưởi trên thân cây, tạo ra một môi trường hoàn hảo, y như một đĩa Petri khổng lồ cho ruồi nhặng sinh sôi. Thêm vào đó, nó giải phóng khí H2S mang mùi trứng thối cực kỳ độc hại. Nhưng hãy nhìn sang phía bên phải, khi thịt cá được thủy phân hoàn toàn qua con đường enzyme, bức tranh thay đổi ngoạn mục. Các phân tử lúc này đã được cắt nhỏ tinh tế thành những mảnh ghép siêu việt. Khi tưới xuống đất, nó không gây sốc rễ mà kích thích đâm ra những mạng lưới rễ tơi chằng chịt khỏe mạnh. Đọt non đâm lên mập mạp, cấu trúc keo đật được cải tạo trở nên tơi xốp, giữ ẩm và giàu oxy. Và phần thưởng tuyệt vời nhất chính là chúng ta có thể đạt được một trạng thái lý tưởng, hoàn toàn không còn phụ thuộc vào nguồn đạm ure hóa học nữa. Sự khác biệt sống còn ở đây tuyệt đối không phải là phép thuật hay may rủi, mà chính là sự thấu hiểu về sinh hóa học ứng dụng. Vậy thì, câu hỏi nhức nhối được đặt ra lúc này là tại sao các thùng đạm cá tự ủ tại nhà lại thường xuyên biến thành một loại thuốc độc giết rễ thay vì thần dược cho cây trồng như mong đợi? Để trả lời ngọn ngành điều này, chúng ta phải thu nhỏ góc nhìn lại, đi sâu vào mức độ phân tử, tế bào và giải mã những bí mật ẩn sâu trong quá trình thực vật hấp thụ nitơ. Chào mừng đến với phần 2, thuế năng lượng ure, nơi chúng ta sẽ mổ xẻ một cách chi tiết về nền kinh tế năng lượng cực kỳ kiệt quệ của thực vật khi phải đối mặt với các loại phân bón tổng hợp. Biểu đồ này thực sự minh họa một cách xuất sắc sự lãng phí năng lượng khủng khiếp trong nông nghiệp truyền thống. Chúng ta thường nghĩ rằng cứ bón phân là cây ăn được ngay, đúng không? Hoàn toàn sai lầm. Khi chúng ta rải phân đạm ure với công thức hóa học là CONH22 xuống đất, bản thân rễ cây hoàn toàn mù tịt, không thể hấp thụ trực tiếp hợp chất này. Đây là cả một chuỗi phản ứng sinh hóa dài lê thê. Đầu tiên, enzyme urease tự nhiên trong đất phải đổ mồ hôi sôi nước mắt để thủy phân tử ure đó thành ion amoni NH4+. Ngay sau đó, các vi khuẩn nitrat hóa trong hệ sinh thái đất lại phải tiếp quản công việc, tiếp tục oxy hóa amoni thành ion nitrat NO3-. Phải đến tận lúc này, rễ cây mới có thể rụt rè hút ion nitrat qua màng bán thấm vào bên trong tế bào rễ. Nhưng mọi chuyện chưa dừng lại ở đó. Để thực sự sử dụng được dạng nitơ vô cơ này nhằm kiến tạo nên các protein cấu trúc cho tế bào mới, thực vật phải tự mình tổng hợp ra các bộ khung carbon cực kỳ phức tạp, được gọi là keto acid. Rồi sau đó, chúng phải tiêu tốn một lượng khổng lồ năng lượng trao đổi chất nội bào, chính là các phân tử ATP, để ép nitơ chuyển đổi ngược lại thành các axit amin. Đó là một chặng đường sinh hóa vô cùng dài dòng, vắt kiệt sức lực và tiêu hao vô số năng lượng của cái cây bé nhỏ. Trong sinh lý học thực vật, chúng ta gọi hiện tượng tiêu cực này là thuế ATP. Đây chính là sự trừng phạt về mặt sinh hóa.
Nó là sự tiêu hao khổng lồ về năng lượng trao đổi chất và bộ khung carbon mà cây trồng bắt buộc phải cắn răng chi trả để chuyển đổi nitơ hóa học vô cơ thành các axit amin có thể sử dụng được. Điều đáng sợ nhất là khi nào? Đó là dưới những điều kiện thời tiết cực đoan như nhiệt độ thay đổi đột ngột, nắng nóng gay gắt, hạn hán kéo dài, hoặc khi cây đang phải gồng mình chống lại mầm bệnh. Lúc này, cây trồng vốn đã rất yếu ớt, hệ thống quang học sụt giảm. Nếu chúng ta lại ép chúng phải nạp ure và trải qua quá trình nộp thuế ATP tốn suốt này, cây sẽ hoàn toàn sụp đổ và kiệt quệ. Phản ứng sinh lý thể hiện ra bên ngoài rất rõ ràng, những lớp lá mới mọc ra trở nên mỏng tan, mọng nước, cấu trúc vách tế bào lỏng lẻo. Thực chất, nó biến cái cây thành một thỏi 500 khổng lồ, phát ra tín hiệu sinh hóa thu hút mọi loại côn trùng chích hút và nấm bệnh trong khu vực đến đánh chén. Khi chúng ta phân tích bảng so sánh các chỉ số hóa sinh này, sự tương phản càng trở nên khốc liệt và phũ phàng hơn bao giờ hết. Nhìn vào tiêu chí dạng nitơ, ure là một loại amide tổng hợp công nghiệp, nó khô khan và hoàn toàn xa lạ với cấu trúc sinh vật. Trong khi đó, đạm cá thủy phân lại cung cấp trực tiếp các axit amin tự do ở dạng L, siêu tinh khiết, vốn là khối xây dựng cơ bản của sự sống. Về chi phí năng lượng, như chúng ta vừa phân tích, ure đòi hỏi một khoản thuế ATP khổng lồ khiến hệ thống trao đổi chất của cây phải hoạt động quá tải. Ngược lại, axit amin từ cá mang đến một con đường hấp thụ với mức năng lượng tiêu hao bằng không, zero. Cây hoàn toàn không mất một chút sức lực nào để tiêu hóa chúng, nó như một bữa ăn dọn sẵn. Và cuối cùng, về tác động đến đất đai, việc lạm dụng đạm ure dài hạn chắc chắn dẫn đến hiện tượng axit hóa đất, làm giải phóng các ion nhôm độc hại, khiến đất đai chai cứng như đá và tiêu diệt hoàn toàn quần thể vi khuẩn có lợi. Trong khi đó, đạm cá thủy phân bằng vi sinh lại cải thiện độ phì nhiêu một cách kỳ diệu, làm chất keo đất tơi xốp, kích thích dung đất phát triển và tăng cường số lượng lợi khuẩn bản địa lên hàng triệu lần. Quả thật, ure đang chống lại sinh lý thực vật, còn đạm cá lại hòa nhịp hoàn hảo cùng nó. Chúng ta cùng bước sang phần 3, phép màu axit amin, nơi chúng ta sẽ khám phá cơ chế đi nhờ xe sinh hóa, giúp cây trồng bứt phá sinh trưởng mạnh mẽ nhất. Điều thú vị nhất trên slide này chính là sự phân bổ chức năng cực kỳ chuyên biệt của từng loại phân tử. Đi sâu vào cấu trúc của các axit amin tự do dạng L, chúng ta sẽ thấy chúng có một khả năng kỳ diệu, thâm nhập trực tiếp qua màng bán thống của rễ tơ và ngay cả qua các lỗ khí khổng trên lá mà không gặp bất kỳ trở ngại nào. Đầu tiên là L-glutamic acid. Trong hóa sinh học thực vật, đây là nguồn năng lượng nền móng cho tế bào. Nó điều hòa việc hấp thụ các axit amin khác và đặc biệt đóng vai trò tối quan trọng trong việc kích thích sự vương dại của ống phấn, đảm bảo tỷ lệ đậu trái hoàn hảo trong giai đoạn thụ phấn. Kế tiếp là L-proline. Đây là một chất điều hòa thẩm thấu nội bào xuất sắc. Nó tạo ra một lớp khiên trắng sinh hóa bao bọc lấy màng tế bào, giúp cây đứng vững trước các tác nhân gây stress khốc liệt như nhiễm mặn, hạn hán hay xương giá. Tiếp theo chúng ta có L-lysine, một chiếc chìa khóa sinh học thúc đẩy quá trình tổng hợp các protein cấu trúc nội sinh. Nó trực tiếp ra lệnh cho tế bào phân chia, tạo ra sự vương dài cành nhắn mập mạp và cải thiện rõ rệt lượng sắc tố màu sắc trên vỏ quả. Và cuối cùng là L-histidine. Đây là một chất kích thích mạnh mẽ quá trình tái tạo mô tế bào mới để chữa lành vết thương, đồng thời hỗ trợ thực vật kích hoạt cơ chế tự đóng giải độc khi lỡ bị phơi nhiễm hóa chất thuốc bảo vệ thực vật. Sự hội tụ của các hợp chất này chính là ngòi nổ không thể cản phá cho một sự bứt phá sinh trưởng toàn diện. Tóm lại, hệ quả vĩ đại nhất của việc này là gì? Bằng cách né tránh hoàn toàn được khoản thuế ATP đắt đỏ và mệt mỏi, cây trồng có thể điều hướng lượng năng lượng trao đổi chất khổng lồ vừa được bảo toàn đó vào những nhiệm vụ sống còn và mang lại giá trị kinh tế cao hơn. Năng lượng đó giờ đây được dùng toàn lực vào sự phát triển vĩ đại của trái cây, giúp trái to, nặng ký, lên màu đẹp. Đồng thời, nó xây dựng nên một hệ thống phòng thủ miễn dịch nội sinh cực kỳ vững chắc, bơm đầy phytoalexin để chống lại sự xâm nhập của nấm và vi khuẩn gây bệnh. Đây chính là lý do cốt lõi được chứng minh bằng thực nghiệm hóa sinh, giải thích vì sao các khu vườn được nuôi dưỡng bằng đạm cá axit amin luôn cho năng suất vượt trội, duy trì tuổi thọ cây lâu dài, trong khi lại cắt giảm được một lượng cực kỳ lớn chi phí cho hóa chất bảo vệ thực vật độc hại. Hãy cùng tiến tới phần 4, kéo sinh học protease, bí mật sâu thẳm của sự đứt gãy các liên kết peptide. Khi nhìn vào hệ sinh thái bên trong một thùng ủ đạm cá tiêu chuẩn, đây chính là tỷ lệ vàng mà chúng ta bắt buộc phải đạt được. Cấu trúc lý tưởng của một quá trình lên men thành công bao gồm 90% là quần thể vi khuẩn Lactobacillus thực hiện quá trình lên men lactic, 9% là các chủng nấm men Saccharomyces có lợi và chỉ 1% là các vi sinh vật trung tính khác. Đặc biệt, xin nhấn mạnh, chúng ta phải duy trì chỉ số tuyệt đối 0% đối với vi khuẩn Clostridium. Tại sao lại như vậy? Khi chúng ta sử dụng các chế phẩm vi sinh EM chất lượng cao, vi khuẩn Lactobacillus sẽ bùng nổ số lượng, tiêu thụ nguồn đường và không ngừng tiết ra axit lactic tự nhiên. Quá trình này sẽ làm hạ thấp chỉ số pH của toàn bộ mẹ ủ xuống dưới ngưỡng 4.0.
Sự sụt giảm pH đột ngột và duy trì ổn định ở môi trường axit này chính là đòn chí mạng, làm ngạt thỏ và tiêu diệt triệt để chủng vi khuẩn thối rữa Clostridium. Sự vắng mặt hoàn toàn của Clostridium chính là chìa khóa giải quyết vấn đề nhức nhối nhất của đạm cá tự chế. Nó ngăn chặn tận gốc việc sản sinh ra các loại khí độc như H2S hay cadaverine, gây mùi thối kinh khủng của xác chết, đồng thời khóa chặt và bảo toàn toàn bộ lượng nitơ quý giá không cho chúng bay hơi lãng phí vào không khí. Tuy nhiên, có một sự thật phũ phàng là vi sinh EM chỉ giỏi trong việc bảo quản môi trường và hạ pH, chúng lại vô cùng chậm chạp và yếu ớt trong việc phân cắt các khối cơ thịt cá dai dẳng. Đó chính là lúc chúng ta phải gọi tên enzyme protease ngoại sinh. Mọi người hãy hình dung protease như những chiếc kéo sinh học ở kích thước nano, vô hình nhưng cực kỳ sắc bén. Trong môi trường sinh hóa, các enzyme này đóng vai trò xúc tác chủ động cho sự đứt gãy của các liên kết peptide vô cùng bền vững và phức tạp, vốn là bộ khung nằm sâu trong các protein chuỗi dài, cấu tạo nên cơ thịt, da và xương cá, điển hình như collagen và myosin. Không có những chiếc kéo sinh học này can thiệp, thịt cá vĩnh viễn vẫn chỉ là một khối protein đồ sộ, một thứ vật chất hoàn toàn vô dụng và trơ lì đối với hệ thống rễ cây mỏng manh. Enzyme protease sẽ băm vằm, xé nhỏ các khối protein khổng lồ này thành vô số chuỗi peptide ngắn và cuối cùng giải phóng ra các phân tử axit amin tự do ở dạng sinh khả dụng cao nhất. Chúng ta có thể thấy rõ hệ quả của việc ứng dụng sinh hóa trên slide này. Nếu chúng ta chỉ sử dụng vi sinh EM đơn thuần, theo cách ủ truyền thống, quá trình phân giải protein sẽ diễn ra với tốc độ cực kỳ rùa bò. Phải mất ròng rã đến 4, thậm chí là 6 tháng trời, vi sinh vật mới có thể dùng nội bào tiết ra đủ lượng enzyme để xử lý xong một phần các protein phức tạp, và chất lượng dung dịch thu được thường lợn cợn, không hề đồng đều. Nhưng khi chúng ta thiết lập một hệ thống đồng vận, tích hợp hệ vi sinh EM cùng với sức mạnh bẻ gãy mãnh liệt của enzyme protease cô đặc ngoại sinh, sự đứt gãy các chuỗi peptide diễn ra với tốc độ vũ bão. Toàn bộ mẻ cá tươi, từ thịt da cho đến vây, được chuyển hóa gần như hoàn hảo thành dung dịch chứa các axit amin tự do dạng eo chỉ trong vòng vỏn vẹn từ 20 đến 30 ngày. Đối với ngành nông nghiệp thương mại hiện đại, thời gian chính là tiền bạc. Sự tăng tốc thủy phân bằng xúc tác enzyme này thực sự là một vũ khí tối thượng, một nhân tố thay đổi hoàn toàn cuộc chơi trong canh tác hữu cơ. Mời mọi người bước sang phần 5, hiểm họa ngạt rễ, góc khúc đáng sợ nhất của những mẻ cá tự ủ hỏng. Ở phần này, chúng ta phải tự hỏi một cách nghiêm túc để cảnh tỉnh chính mình. Những mối nguy hiểm vi mô khuất lấp nào đang thực sự rình rập trong những lớp ván mỡ cá thô nổi lên bền và những chuỗi protein cuộn xoắn chưa bị phân hủy. Khi những chất hữu cơ thô này vô tình được chúng ta tưới đẫm xuống vùng rễ, những sai lầm nông học chí mạng nào sẽ xảy ra, đủ sức khiến cả một vườn cây đang xanh tốt suy sụp, vàng lá chỉ trong vỏn vẹn vài ngày ngắn ngủi. Điểm mấu chốt mang tính sinh trưởng ở đây là chúng ta đang trực tiếp tự rút vào vườn một mối đe dọa kép cực kỳ khủng khiếp. Thứ nhất, đó là mồi nhử mầm bệnh. Những khối protein phức tạp chưa được tiêu hóa hết khi đi vào môi trường đất, rễ cây không tài nào hấp thụ nổi. Thay vào đó, chúng bị bỏ lại và ngay lập tức lên men yếm khí, biến thành một bữa tiệc buffet ngon lành, hoàn hảo để nhân giống bùng nổ các bào tượng nấm gây bệnh tàn khốc bậc nhất như Phytophthora parmivora và nấm Pythium. Sự bùng phát này trực tiếp nhắm vào cổ rễ, gây ra thảm họa thối rễ, xì mủ và lỡ cổ rễ không thể kiểm soát. Thứ hai, đó là sự tàn phá của mỡ cá thô. Các hạt lipid, tức là mỡ cá, chưa được bẻ dãy bởi vi sinh này, khi ngấm xuống đất sẽ có đặc tính kỵ nước. Chúng lập tức bám chặt vào các hạt keo đất và bề mặt rễ non, hình thành nên một lớp màng dầu trơn tuột, hoàn toàn cách ly với không khí. Lớp màng dầu này, hiểu theo nghĩa đen, là đang chống thấm nước và bọc ni lông cho toàn bộ bề mặt đất, cắt đứt hoàn toàn nguồn oxy hòa tan thiết yếu để nuôi sống hệ lông hút. Kết quả tất yếu là hiện tượng ngạt rễ sinh lý. Rễ cây không thể thực hiện hô hấp hiếu khí, các tế bào chết dần vì thiếu oxy, dẫn đến thối rữa sinh lý diện rộng và cái cây sẽ chết khô ngay trên vùng đất ngập nước. Đây là một thảm họa cực kỳ khó vãn hồi. Và bây giờ, chúng ta sẽ đi đến phần 6, phần cuối cùng và cũng là phần quan trọng nhất, công thức tiêu chuẩn hóa sinh để thủy phân đạm cá một cách hoàn hảo. Xin nhấn mạnh với mọi người, những thông số trên màn hình tuyệt đối không phải là một công thức nấu ăn dân gian ước lượng bằng mắt, mà nó là một quy trình hóa sinh nghiêm ngặt, được chuẩn hóa dành cho sự thủy phân protein tối ưu nhất. Các thành phần nền tảng không thể thiếu bao gồm 100 kg cá tươi nguyên con hoặc các loại phế phẩm đầu rột cá có chất lượng tốt, độ đạm cao. Kế đến là 200 g bột enzyme protease cô đặc nguyên chất, đây chính là hệ thống kéo cắt sinh học mũi nhọn để phá vỡ cấu trúc thịt cá. Tiếp theo là 120 lít dung dịch vi sinh EM thứ cấp đã được hoạt hóa trước đó, chứa một mật độ khổng lồ hàng tỷ lợi khuẩn Lactobacillus đang trong trạng thái đói mồi. Và cuối cùng là một lượng mật dì đường hữu cơ vừa đủ. Vai trò của mật dì đường không phải để khử mùi, mà là để cung cấp nguồn năng lượng carbon dễ tiêu, giúp kích hoạt ngay lập tức chu kỳ sinh sản bùng nổ của quần thể vi sinh vật khi vừa tiếp xúc với khối cá. Tỷ lệ này đã được các chuyên gia vi sinh tính toán chi ly để đảm bảo sự phân hủy diễn ra triệt để, đồng đều và an toàn tuyệt đối.
Mọi người hãy dành sự chú ý đặc biệt đến một con số duy nhất, cực kỳ quyền lực này, 4.0. Trong toàn bộ vòng đời của quá trình thủy phân đạm cá, việc kiểm soát và duy trì chỉ số pH của dung dịch luôn ở mức nghiêm ngặt dưới 4.0 là định luật bất di bất dịch, không thể thương lượng hay nhân nhượng. Dưới mức pH 4.0 chính là vùng cấm địa chết chóc đối với mọi loại vi khuẩn gây bệnh và vi khuẩn thối rữa. Ở môi trường axit nhẹ này, chuỗi phản ứng tạo ra khí độc gây mùi hôi thối kinh tởm bị chặn đứng hoàn toàn, các mầm bệnh lây nhiễm chéo bị phá vỡ màng tế bào và quan trọng nhất, toàn bộ lượng nitơ quý giá được chiết xuất từ cá sẽ được khóa chặt lại dưới dạng liên kết ổn định nhất trong dung lịch, đảm bảo khi chúng ta mở nắp phi ra, nitơ không bị bay hơi mất, giữ trọn vẹn dinh dưỡng cho cây trồng. Về mặt thực tế ứng dụng tại vườn, quy trình hóa sinh này vận hành qua 3 bước cốt lõi mang tính hệ thống. Bước 1. Phần cắt. Bằng cách phối trộn đồng đều, hãy để hàng tỷ phân tử enzyme protease tự do tiếp xúc và chém vụn toàn bộ cấu trúc mô cơ thịt cá thành vô số peptide mạch ngắn. Bước 2. Ổn định hóa. Đưa quần đoàn vi sinh EM lactic vào để đánh sập độ pH xuống dưới 4.0 ngay lập tức. Thiết lập một hàng rào sinh học phong tỏa toàn diện, đè bẹp hoàn toàn các tác nhân gây mùi và nấm bệnh lây nhiễm. Bước 3. Hiệu ứng đồng vận sinh học. Đây chính là bí quyết tối hậu của các kỹ sư nông học tinh hoa. Khi đem dung dịch đạm cá thành phẩm ra tới, chúng ta sẽ pha trộn theo tỷ lệ 3 lít đạm cá cô đặc với 0,5 kg axit humic nguyên chất hòa vào 200 lít nước. Tại sao phải có axit humic? Vì axit humic sẽ hoạt động như một cỗ máy điều hòa tuyệt vời, tái cấu trúc nền đất, ổn định độ pH của vùng rễ, kích thích hệ lông hút vương dài bám chặt vào đất. Sự kết hợp này giúp toàn bộ hàm lượng axit amin đắt giá được cây hấp thụ trọn vẹn từng giọt một, không bị rửa trôi hay thất thoát. Trước khi kết thúc, có một lời khuyên nông học ở đẳng cấp cao nhất, một ranh giới sinh lý học mà chúng ta tuyệt đối không được phép bước qua. Đó là tránh việc đưa một lượng lớn đạm cá hữu cơ giàu nitơ vào gốc cây trong giai đoạn cây đang xiết nước, kích thích ra hoa và hình thành nụ non. Bởi vì sao? Sự gia tăng đột ngột của nitơ và các axit amin tự do lúc này sẽ đánh lừa hệ thống sinh lý nội tiết của cây. Nó sẽ nhầm tưởng mùa sinh trưởng đã tới, lập tức thay đổi hormone, kích thích cây phân bổ toàn bộ năng lượng để phóng ra hàng loạt các cơ đọt non mới. Sự cạnh tranh sinh tồn cực kỳ tàn khốc giữa những đọt non háo đói và những bông hoa yếu ớt sẽ ngay lập tức dẫn đến hiện tượng trúc bông và rụng trái non hàng loạt không thể cứu vãn. Sự thông thái nằm ở chỗ, hãy khéo léo kìm hãm lại để dành những cú hích axit amin bùng nổ này cho giai đoạn kiến tạo cơ đọt sinh dưỡng ban đầu và đặc biệt là giai đoạn nuôi dưỡng, làm phì đại kích thước trái cây ở phía sau khi cây thực sự cần năng lượng lớn nhất. Chúng ta đã đi đến cuối bản đồ sinh hóa học. Khi đứng trước ngã rẽ của phương thức canh tác, sự lựa chọn giờ đây là vô cùng rõ ràng và minh bạch. Liệu chúng ta sẽ tiếp tục vắt kiệt sức lực của khu vườn, bắt những cái cây tội nghiệp phải gồng gánh những khoản thuế ATP hóa học khổng lồ đầy mệt mỏi từ ure, hay chúng ta sẽ dũng cảm đưa ra một quyết định mang tính cách mạng, giải phóng tiềm năng di truyền thực sự của thực vật bằng cách làm chủ khoa học vi sinh học và sức mạnh vô song của những chiếc kéo sinh học protease. Mọi sự thật hóa sinh ẩn giấu đằng sau thùng đạm cá đã được phơi bày dưới góc nhìn khoa học. Quyền năng để cải tạo đất đai, bảo vệ rễ cây và kiến tạo nên những vụ mùa bùng nổ giờ đây đã hoàn toàn nằm trong tay quý vị. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian đồng hành cùng bài phân tích chuyên sâu này. Hãy áp dụng đúng khoa học và khu vườn sẽ trả ơn bạn bằng một sức sống mãnh liệt nhất.